mời các đối tác và toàn bộ đầu bếp thân mến, xin chào mừng tất cả quý vị đến tham dự sự kiện K-PEC 2025 Ngày hội đầu bếp Hàn Quốc tại Việt Nam. Lễ kết hợp hợp tác giao lưu ẩm thực hàng Việt do Liên hiệp xuất khẩu Lê Hàn Quốc, Khách, Viện Nghiên cứu nguyên liệu ẩm thực Hàn Quốc, tổ chức K-PEC và Partwin Việt Nam cùng Hội Đầu chuyên nghiệp Hà Nội, K-PEC thuộc Hiệp hội Du lịch Hà Nội cùng phối hợp tổ chức.